Chào cả nhà, cuối tuần này nhà Hana làm món bánh xèo và mình tạm gọi đây là bánh xèo healthy, tốt cho sức khỏe. Bởi vì sao? Khi trời mưa, mọi người rất là thèm ăn bánh xèo nhưng rất là ngại, bởi vì ăn bánh xèo sợ mập, sợ nóng, ngại đủ thứ. Và cái món bánh xèo của mình phá tan mọi nỗi lo sợ đó bằng cái công thức của mình là bánh xèo sử dụng tối đa các loại rau củ quả, từ làm phần vỏ bánh cho tới phần nhân bánh, cũng như sử dụng cái loại dầu chiên là dầu phộng hay còn gọi dầu lạc, là cái loại dầu mà có nhiệt độ sôi cao nhất 230 độ C, được khuyến cáo dùng cho các món chiên, tốt hơn các loại dầu ăn thông thường khác chúng ta dùng hàng ngày. Và đây, 2 củ khoai tây của mình sau khi gọt, thái ra, mình mang đi luộc trong khoảng 10 phút với một chút muối. Rồi để đó mình sẽ dùng sau. Mình bào mỏng cà rốt ra, để chút nữa mình bỏ lên mặt. Và mình cũng bào su su như vậy. Su su và cà rốt sẽ làm cho cái món bánh xèo của chúng ta rất là ngọt ở phần nhân phía trên. Còn khoai tây sẽ làm cho cái vỏ bánh bùi, ngọt, mềm. Hành tây cũng vậy. Hành tây mình cũng thái mỏng, mình bỏ lên mặt, nó sẽ làm cho món bánh xèo rất ngọt luôn. Và tận dụng tối đa vitamin từ rau củ quả để làm cho người ăn bánh xèo không ngại nóng. Mẹ mình già và bị bệnh tim mạch vẫn ăn món bánh xèo này hàng tuần. Bây giờ mình dùng cái khoai tây đó, mình sẽ đi xay khoai tây với 400ml nước khoai tây luộc. Và tôm mực mình rửa sạch, mình ướp với lại chút muối, chút tiêu. Thịt cũng vậy, mình ướp chút muối, chút tiêu. Chút nữa mình sẽ sơ chế sau. Cho vào trong chảo một muỗng dầu. Sau đó chúng ta phi đậu hành cho thơm. Chúng ta sẽ phi cái hành này thơm để chúng ta xào thịt. Xào thịt để cho cái thịt nó đậm đà, và đồng thời lấy cái nước cốt thịt để pha bột cho nó, cái vỏ bánh nó ngọt. Bây giờ dầu hành đã vàng rồi, mình cho thịt vào, mình xào lên cho nó săn. Công thức này sau rất là nhiều lần, bởi làm bánh xèo nhiều đó thì mình đã rút ra, và đây là một cách làm tối ưu mà cho tất cả mọi người đều sử dụng được món bánh xèo. Bây giờ mình sau khi đổ nước vào xào trong 5 phút cho nó ra nước ngọt, thì mình chắc cái nước này ra ngoài cái tô để mình dùng sau. Và mình tiếp tục xào tôm với mực. Tôm mực thì mình chỉ xào sơ và không đổ nước vào, bởi vì nó tự ra nước. Xào xong thì mình cho một chút xíu dầu điều thôi cho nó có màu đỏ. Rồi khi nó săn săn như thế này thì mình lấy phần tôm mực ra, và cái phần nước cốt mình đổ qua cái tô hồi nãy đựng nước cốt thịt đó. Chút nữa mình sẽ dùng sau để pha bột cho nó ngọt. Bây giờ mình đi pha bột. 400g bột gạo nguyên chất, 100g bột mì. Này mình dùng bột mì Mizan. 100ml nước cốt dừa đóng lon. Và cái lượng này tương đương với lại một chén 200ml nước cốt thịt tôm. Và cái phần bột khoai tây xay ra đó là khoảng 700ml. 2 củ khoai tây khoảng 380g với lại là 400ml nước luộc khoai tây. Mình xay ra khoảng 700ml bột khoai tây. Bây giờ mình khuấy lên, khuấy đều nó lên. Sau đó mình sẽ cho vào 200ml nước. Cái lượng nước mình cần dùng khoảng 300, nhưng mình cho vào 200 trước. Chút nữa mình canh chỉnh bột. Mình cho một muỗng bột nghệ. Bởi vì cái bột này dùng bột khoai tây nữa, cho nên nó không giống như là mình làm món bánh xèo thuần bột gạo, nó sẽ đặc hơn một chút xíu. Và mình cho vào nửa chén hành lá sắc thái nhuyễn, 2 quả trứng gà.
Trứng gà sẽ làm cho món bánh xèo của chúng ta nó vừa thơm và vừa giòn cái phần vỏ mà vẫn mềm phía bên trong. Rất dễ dùng cho người già, trẻ em hay là những người làm răng sứ. Chúng ta ăn nhiều vẫn không đau răng. Rồi mọi người thấy không, phần 1. Và đây là dầu của mình nè, dầu phộng, nó vàng luôn. Mình sẽ làm một cái bánh xèo đầu tiên dùng nhiều dầu cho người thích ăn béo. Bởi vì dầu phộng của chúng ta chịu được nhiệt độ sôi cao, và chúng ta lăn qua cái củ hành cho nó thơm và đổ bột xuống thì nó sẽ xèo một cái rất là mạnh luôn. Cái này mình làm cho ông xã của mình, ông thích ăn béo. Tôm thịt mực mình rắc lên và mình rắc su su, cà rốt, hành tây lên, đậy nắp để lửa vừa trong 3 phút. Sau đó mình mở ra thì su su với cà rốt, hành tây nó sẽ chín mềm, mọi người thấy chưa? Và nó rất là ngọt luôn. Khi mình mở ra thì mình sẽ để thêm 2 phút nữa, lửa nhỏ. Rồi chúng ta sẽ lấy ra như thế này. Và mình cắt ra thử nha. Nhìn phần bên trong nó nhiều màu sắc hấp dẫn không? Mình sẽ làm tiếp một cái nữa với một lượng dầu rất ít luôn. Mọi người thấy chưa? Chỉ chừng đây dầu thôi. Mình đổ mỏng với một vá bột và cho tôm, thịt, mực, su su, cà rốt lên, đậy nắp 3 phút, lửa vừa. Mở ra, các thành phần đã chín, để thêm từ 1 đến 2 phút nữa cho nó bốc hơi, cho cái vỏ bánh nó giòn. Mình sẽ đổ ra cái đĩa cho mọi người nhìn kỹ hơn nha. Wow, nhìn màu sắc đẹp chưa? Phần cà rốt và su su nó làm cho cái món bánh xèo của chúng ta rất ngọt luôn. Khi ăn nó không có ngán, ăn được rất nhiều luôn mọi người. Mình lật nha. Ồ, vỏ nó cũng giòn. Nhìn cái bánh nó rất nhiều màu sắc hấp dẫn. Thực sự thì con mình nó đi ăn rất là nhiều chỗ rồi, nó vẫn thích nhất là món bánh xèo mình làm. Bởi vì ăn không có lo bị ngán, mà không bị đàm, không bị nóng. Cái này mình cũng đổ rất ít dầu luôn. Hồi nãy tới giờ mình chưa có cho giá, bây giờ mình cho giá lên trên nè. Rồi mình đậy nắp 3 phút, lửa vừa. Mở nắp, nó sẽ hơi dính dung. Mình sẽ để thêm từ 1 tới 2 phút nữa, giảm lửa một chút để cho nó giòn. Rồi cái chảo nó khô, mọi người thấy chưa? Cái chảo nó khô luôn, bởi vì dầu rất là ít luôn. Đó, mình sẽ đổ ra cái thứ 3, ít dầu hơn. Và bây giờ mình sẽ làm theo một cách mới. Mình sẽ rắc trực tiếp su su, cà rốt, hành tây lên trên. Rồi mình sẽ đổ bột lên sau để cho nó lồng ghép vào với nhau. Và mình cho tôm, thịt, mực và giá lên trên mặt cùng. Làm theo cách này thì su su với lại cà rốt nó sẽ nhanh chín hơn. Và cũng sau 3 phút mình mở nắp để thêm 1 đến 2 phút thì nó sẽ rất giòn luôn, mọi người thấy chưa? Nếu mọi người mà thích ăn giòn á, thì mình làm theo cách này. Mình rắc hành tây, su su, cà rốt lên trước, rồi mình chiên bột lên luôn. Bây giờ mình đi pha nước mắm nha. Mình dùng khoảng 1/3 chén nước sôi để nguội, 3 muỗng đường và 1 muỗng nước cốt chanh, tỏi băm, ớt. Tùy cái khẩu vị của gia đình mình có thể gia giảm lượng nước, lượng mắm, lượng đường, lượng chanh. Người bị đau bao tử thì dùng ít chanh thôi. Mọi người thấy không? Nước mắm của mình nó có độ sóng sánh nè, nó hơi kẹo lại một chút, rất là ngon. Và rau xà lách, rau thơm, cải xanh, dưa, ăn kèm với bánh xèo. Nếu mọi người thích công thức của mình, mọi người hãy làm thử nha. Và nhớ cho mình phản hồi. Nếu bạn thích video, nhớ like, share, đăng ký kênh để ủng hộ mình và nhận video mới nha. Tạm biệt và hẹn gặp lại.